không chỉ sống vạ vật và nghiện ma túy, Đào Duy Cường, 25 tuổi, trú tại thôn Tân Thắng, xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai. Kẻ sát hại bạn gái Yeji trong phòng trọ còn có lý lịch bất hảo với một tiền án. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nghiện ma túy và có một tiền án ngày 17 tháng 6 tại một nhà trọ trên địa quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng. Cụ thể, Đào Duy Cường, 25 tuổi, trú tại thôn Tân Thắng, xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, ra tay sát hại bạn gái có ngoại hình xinh xắn là nữ Yeji Vũ Thị Quỳnh T. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel, sinh năm 2000, trú huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam. Sau khi gây án, Cường đã bỏ trốn lên Lạng Sơn Địa và đến công an tại đây đầu thú. Ngày 22 tháng 6, trao đổi với phóng viên về nhân thân Đào Duy Cường, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng, Lào Cai, cho biết Cường thường xuyên vắng mặt tại địa phương nên ở ngoài hắn ta làm gì thì chính quyền địa phương không nắm được bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn vị trưởng thôn Tân Thắng cho biết, Cường là con út trong gia đình có 5 chị em. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hiện bố mẹ của đối tượng này đã già và kinh tế gia đình chủ yếu phụ thuộc vào các anh, chị của Cường lo. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đào Duy Cường nghiện ma túy, không có công việc ổn định và từng có tiền án. Ở địa phương, sau khi học hết lớp 9, đối tượng nghỉ học và đi làm ăn xa, ít khi có mặt tại địa phương. Mỗi lần dịp lễ, Tết về quê, Cường thường ngồi đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau. Y là người có máu mê cờ bạc. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo vị này, Cường đã từng có một tiền án về tội đánh bạc và mới được ra tù vào cuối năm 2018. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi ra tù, Cường xuống Hà Nội làm việc. Vào ngày 18 tháng 6, chính quyền địa phương nhận được tin báo Cường gây ra vụ án mạng ở Hà Nội khiến nhiều người trong khu vực hết sức bất ngờ. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mặc dù hắn ta ít khi ở địa phương nhưng cũng không ai dám nghĩ Cường lại có thể gây ra vụ án mạng đau lòng đến vậy, vị trưởng thôn cho hay. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Sau khi xảy ra vụ án, mẹ và anh trai Cường cũng đã xuống Hà Nam để gửi lời thăm hỏi, chia buồn cùng gia đình nạn nhân. Mấy năm gần đây, Cường nằm trong diện theo dõi nghi nghiện tại địa phương. Vị trưởng thôn Tân Thắng thông tin bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vị này cũng cho hay, các chị của Cường đều đã lập gia đình và có kinh tế khá giả. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bố mẹ của đối tượng cũng mới hoàn thành căn nhà rất khang trang. Mặc dù không được học hành đến nơi đến chốn nhưng nếu tu chí làm ăn, Cường cũng có cuộc sống đầy đủ nhờ các chị giúp đỡ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, hắn lại chơi bời lêu lỏng và gây ra vụ án mạng đau lòng. Người thân khuyên ra đầu thú. Qua điều tra, công an xác định vào trưa ngày 17 tháng 6, Cường xảy ra mâu thuẫn với bạn gái là chị Vũ Thị Quỳnh T. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong sinh hoạt hàng ngày, do bản thân bị nghiện ma túy lại thất nghiệp nên Cường và Quỳnh T. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thường cãi nhau, không kiềm chế được nên Cường đã dùng 3 con dao và tuyếp sắt sát hại nạn nhân. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cường khai người thân đã khuyên hắn ra đầu thú. Gây án xong, đối tượng điều khiển xe máy nhãn hiệu SH của T. Rời khỏi hiện trường rồi bỏ trốn lên khu vực Lạng Sơn gần biên giới với Trung Quốc. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cường cũng khai nhận sau khi nghe lời khuyên của người thân nên đã đến công an đầu thú.
Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại cơ quan công an, Cường cũng khai rằng từ đầu 2019, hắn đến sống cùng Vũ Thị Quỳnh T. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel ở phòng trọ trong ngõ 279 đường Hoàng Mai. Nhận định về lời khai ban đầu của Cường, một cán bộ điều tra quận Hoàng Mai cho biết, tuy đối tượng đã có lời khai ban đầu và tỏ ra hối hận, tuy nhiên vẫn còn mâu thuẫn nên cần tiếp tục điều tra làm rõ. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo Đặng Thủy, người đưa tin,